Xin chào các bạn. Hôm nay theo lời yêu cầu của một bạn thì mình mua dụng cụ về để thử trồng mầm lúa mì. Đó là một món ăn mà được cho là lợi ích rất cao cho sức khỏe. Tương tự như là làm giá đậu xanh, nhưng lúa mì không có thích độ ẩm cao, càng không có thích bị úng đọng nước. Tuy vậy, mình không ngờ là mình đã làm thành công ngay lần đầu tiên. Bây giờ mình mời các bạn theo dõi cách mình làm. Mình mua một cái bịch lúa mì này về. Lúa mì này là nó đề nông GMO, nhưng mà không phải là organic. Mình lấy ra 100g, đem ngâm đi. Ở nhiệt độ phòng nhà mình là từ 70 độ tới 76 độ F. Mình ngâm nó sau một ngày thì mình xả nước, đổ cái nước chua nó đi, mình ngâm tiếp một ngày kế tiếp. Nếu mà các bạn đổ nhiều nước, ví dụ mình dùng cái thau to mình đổ nhiều nước thì mình không cần phải là thay nước cái ngày thứ nhì. Nước thì đổ phải cách cái mặt width là cỡ 3 cm. Khi mà mình xả đổ hay là mình trộn rồi thì các bạn cẩn thận, không thì nó gãy mấy cái mầm qua ngày thứ hai mình xả ra nước nó vàng vàng, xả đến khi nó sạch thì thôi. Sau 2 ngày thì cái vỏ nó sẽ nứt ra và cái mầm nó nhú lên một tí xíu. Bạn thấy nhìn kỹ mình mua cái bộ, mình gọi nó là cái sàn ra, có cái lỗ thì mình gọi là cái sàn đó đi, còn ở dưới thì mình gọi là cái khay. Thì trên cái sàn này mình lót một miếng vải len. Vải len này là mình dùng mình làm giá đó. Thực ra thì mình không cần lót, mình chỉ cần đậy nó thôi. Nhưng mà nếu mà không lót thì những cái hạt mà còn nhỏ nó sẽ rớt xuống. Và không lót thì nó tốt hơn là những cái hạt to thì nó nằm ở trên rồi cái rễ nó khi ấy ra nó đứng nguyên một chỗ luôn. Thì chứ còn nếu mình lấy ra khi có rễ rồi mình lấy ra rồi mình bỏ vô lại thì nó sõng sõng nằm ở phía trên Thành ra cái nào nó cũng có cái hay và cũng có cái dở. Nhưng lần đầu tiên thì mình sẽ làm, mình để nó trên cái miếng vải len. Rồi sau đó mình cũng đậy một miếng vải len khác nữa. Vắt nước sơ bớt đi. Mình chỉ bọc ở trong cái vải len này một ngày thôi. Để lâu thì nó nóng quá nó sẽ bị giống như nó mọc lông tơ ra, chứ không phải là ở trên cái rễ nó có lông tơ ra. Thành ra chỉ một ngày là mình lấy ra. Tốt hơn hết là các bạn có thể là không có lót vải len mà chỉ đậy nó thôi. Tại vì mình muốn ghi lại tất cả những cái chính xác nhất, mình làm sao thì mình ghi vậy để các bạn coi cái thành quả của nó. Sau 2 ngày, tức là bước qua ngày thứ 3, là sau 48 tiếng đồng hồ thì các bạn thấy là giá nó đã nứt ra. Nó nứt rồi và nứt rễ, nứt mầm luôn. Cái rễ của nó là có 3 nhánh. Cái mầm của nó là một nhánh, nó nứt ra một chỗ giống nhau nhưng mà nó phân ra cái rễ là 3 nhánh đâm xuống. Sau 3 ngày, tức là 1 ngày ngâm và 2 ngày ủ, thì mình thấy cái hình thức nó như thế này đây. Lót như vậy thì nó bất tiện, khi mình gỡ nó ra nó có thể sứt đi một mớ, hoặc là khi bỏ vô thì nó sõng sõng trên cái sàn chứ nó không có đâm vô trong cái sàn. Bây giờ mình phải xả sạch hết, xả thật là sạch. Tại vì khi mà để 2 ngày ủ như vậy
là có thể là nó vướng nấm mốc hay là cái gì á, thành ra mình phải rửa cho thật sạch. Nó khó hơn giá là ở cái chỗ đó. Tại vì rất là nhiều người khi mà làm cái này á, họ bị gọi là bị nấm mốc rất là nhiều, nhưng mà mình cũng không ngờ tại sao mình làm là không hề bị. Bây giờ thì mình xối xả bỏ lên sàn rồi, mình cũng xối xả rửa lại lần nữa, nhiều lần nữa chứ không phải một lần. Rồi đó mình phải trải nó ra một lớp đều. Mình đem ra vườn rồi mình lấy nước mình tưới cỏ luôn. Tại vì xối nhiều nước lắm. Và khi mà mình làm xong rồi mình mới thấy. Rồi mình lưu ý cho các bạn, cái sàn này khi mình mua là một bộ 6 cái luôn. Rồi sát cái viền của nó là nó không có cái lỗ. Thì những cái phần mà sát viền như vậy á, là nó bị đọng nước, là nó dễ bị hư. Khi mà mình đã trải nó lên rồi á, thì mình không có đậy nắp nữa, không có đậy gì hết, để cho nó tiếp xúc với lại không khí với lại ánh sáng. Có thể là mình khi mà nó chưa nhú cái màu xanh ra, bạn có thể đậy lại che bụi, nhưng mà mình thấy cũng không cần thiết. Mỗi ngày á thì mình thay nước một lần, và mình sẽ xịt nó 2 lần. Xịt bằng cái bình xịt đó là nó ra như là sương nhẹ nhẹ nước á, là để cho cái khoảng thời gian nó đều nhau á, thì sáng sớm ngủ dậy bạn xịt nó một lần, rồi trước khi đi ngủ mình xịt nó một lần. Như vậy ngày á là mình xịt nước ở trên mặt đó là 2 lần. Và mình thay nước như các bạn nhìn trên màn hình á, khi mà mình thay nước ở dưới á thì mình phải rửa cho sạch cái khay ở phía dưới, tại vì nó có hơi nhờn nhờn á, mình phải rửa sạch nó. Xong rồi á thì mình đổ nước vô trở lại bằng cái nước ban đầu mình đổ, tức là nó vừa sắp cái mặt, vừa chạm với cái đáy của cái sàn, chứ không có lò lên nha. Nó chỉ vừa chạm thôi, để khi mà cái sàn đó, cái hạt lúa mì nó ló ra thì cái rễ nó đâm xuống nước đó để nó nuôi cái thân. Mình làm kiểu này là mình dựa lên cái phương pháp mình đã thành công qua cái cách mình làm giá. Và cái mình để ý là cái lúa mì này nó cần thoáng khí hơn là giá. Mình phải để chỗ mát ở trong nhà. Đó, rồi sau 4 ngày, tức là bước qua ngày thứ 5, đầu ngày thứ 5 á, thì nó bắt đầu có mầm xanh rồi. Bạn thấy cái rễ cái rễ lúa mì này nó có đâm ra 3 nhánh. Và cái mầm á, thì nó chĩa lên. Bây giờ mình có thể cho nó tiếp xúc với lại ánh nắng được rồi. Sau 4 ngày á, thì mình cho nó mạnh mẽ rồi, mình cho nó tiếp xúc với ánh nắng luôn, để cho nó phát triển cái diệp lục tố của nó, cây nó xanh hơn, cái lá mầm nó xanh. Bây giờ mình để cho nó time lapse đó, để cho bạn thấy nó cựa quậy như thế nào. Để tới tối mình cũng để luôn, cái rồi đèn cái trước khi đi ngủ mình phải tắt. Buổi tối khi không có ánh nắng mặt trời nữa thì cái màu sắc nó đổi khác đó. Qua mấy tiếng đồng hồ thì nó cao được một khúc quá. Rồi cho đến cái ngày thứ 5 thì từ cái ngày thứ 5, tức là sau 4 ngày rồi, bước qua ngày thứ 5 cho tới khi thu hoạch, thì các bạn cũng như mình nói hồi nãy á, là cứ xả xối ngày, thay nước một lần và tưới bằng cái bình xịt đó, mỗi ngày 2 lần. Mà lưu ý là khi mình tưới cái bình xịt đó thì nó dễ rồi, nó nước yếu, nhưng mà khi mình thay nước rồi mình cũng rửa, mình xối nước ở trên xuống, thì xối nhẹ nhẹ thôi, chứ mình lúc đầu mình chưa ấy, mình xối cái rạc á là nó trôi hết mấy cái hạt, nó quẹo qua một bên hết trơn à. Cái gì mình gặp sai lầm thì mình
nói cho các bạn biết. Và nếu mà mình rửa không sạch á, thì ở phía dưới nước khi mà mình đổ nước vô xăm sắp á, thì cái rễ nó bị bốc cái mùi hôi. Có một ngày mình không có rửa sạch lắm á, thì mình nghe cái mùi ở dưới rễ nó có cái mùi hôi hôi, nhưng mà nhìn là bên trên nó vẫn sạch sẽ, nó không hề bị nấm mốc gì hết. Nhưng mà mình dở cái nước lên, mình nghe cái mùi nó rất là nhẹ, nhưng mà cái mũi mình á, mình thấy nó không bình thường, hay là mình xả, mình bỏ nước sạch sẽ liền. Cái video này á, thì mình nói dài dòng bởi vì mình lần đầu tiên mình làm thì nó cũng chưa được đơn giản hóa. Mình sẽ làm lại sau khi mình làm thêm vài thí nghiệm nữa, rồi mình sẽ tóm tắt một cách cho nó những cái mà không cần thiết, rồi mình loại bỏ đi, rồi những cái mà lưu ý ở trong cái video này thì mình sẽ tóm lược lại ngắn gọn hơn. Bây giờ là sau 5 ngày là nói như vậy. Đáng lẽ bạn có thể làm dày hơn, nhưng đó, bạn thấy không, mình xối sẹo qua bên nó quẹo hết trơn à. Xối mạnh quá đó, nó quẹo cái cây của mình xuống. Nó mất đẹp thôi chứ nó không có chết. Đó, nước nó ra đục vậy đó, đục kinh chưa. Rồi sau khi mình xả xong thì mình cũng đổ nước vô cho nó xăm sắp lại, để nhẹ nhẹ thôi. Rồi mình đem nó ra, mình để cái chỗ có ánh nắng á. Cái chỗ này mình cũng để chạy cho các bạn thấy. Nó những cái mà cái cây mình xối nước mạnh quá nó nằm nghiêng thì nó ngóc đầu lên á. Bạn thấy khi có ánh nắng á là nó nếu mà bạn để một chiều á, thì tại vì cái này mình để trong nhà mà ở ngoài cái cửa kiến á, thì cái ánh sáng ở ngoài thì mình thấy cái cỏ nó nghiêng về một phía, thì ngày hôm sau mình đổi qua hướng khác. Vậy cái này là sau 6 ngày. Các bạn nhìn thấy cái vỉ của mình á, nó có vẻ xưa hả? Nó xưa là bởi vì mình xài có 100 gram, trong khi người ta làm bằng cái vỉ này người ta bỏ vô một đống luôn. Thành ra đừng có thấy mà mình làm xưa như vậy rồi các bạn nghĩ làm không thành công. Mình là đây này, có những cái hạt á mà nó chưa được phát triển, mà có cái mình bóp nó mềm mềm thì các bạn lấy nó ra rất dễ định. Đó, nó có đổi màu chút á, thì các bạn, tại vì cũng dễ, khi mà nó chưa có rễ, nó chưa có mọc cái lá trên á, thì chỉ cần mình đổ nước vô trong một cái thau, rồi mình dục cái sàn lúa mì của mình lên á, thì những cái hạt nó sẽ trôi lên ở phía trên, các bạn vớt ra dễ dàng. Hoặc là khi các bạn nghiêng qua một bên thì những cái hạt mà chưa có rễ, chưa có lá, nó cũng chạy qua một bên, chỉ bóc ra thôi. Còn nếu mà mình bóc sót á, thì mình xài cái gì nhọn nhọn á, mình gấp nó ra cho nó sạch sẽ, không có để nó bị, ví dụ đó, cái hạt này á, khi mà nó đã ngâm qua 2-3 ngày á, các bạn bóp cái hạt á, ở trong nó giống như là sữa à. Mình không có cần cho thêm cái chất dinh dưỡng gì hết, là bởi vì trong cái hạt đó thành phần mà dinh dưỡng của nó đầy đủ để nuôi cái lá mầm này lên cỡ là nó cả 2 tấc luôn á. Mình cắt đợt đầu sau 7 ngày, sau 8 ngày mình cắt, thì mình để lại, mình có thể cũng tưới nước như vậy đó, cũng xả, cũng tưới ngày 2 lần, xả nước 1 lần vậy á, thì mình có thể thu hoạch lần thứ nhì. Mình đang làm, và bây giờ thì mình chỉ nói cái thu hoạch lần thứ nhất cho các bạn thấy đó. Bạn thấy cái rễ của nó, bằng rờ cái tay á, nó nếu mà có mùi á, thì tức là cái rễ nó hơi nhớt rồi, mình phải xả cho sạch. Nhà mình á, thì mình dặn máy điều hòa ở là 75 độ F, 24 độ C. Thì có nhiều khi nhà mát hơn, tại vì nó không có quá 75 độ là bởi vì mình set nhiệt độ như vậy, nhưng mà nó có thể thấp hơn nếu mà ngày đó mát. Sau khi thì 8 ngày
kể luôn 3 cái ngày, 1 ngày đầu là ngâm, 2 ngày sau ủ, 5 ngày để trong như vậy đó. Thì khi mà bạn để ý cái lá nó bắt đầu nó nứt cái mầm thứ nhì á, là lúc đó họ nói là thành phần dinh dưỡng cao nhất của cái cây lúa mì này, thì thu hoạch đây là tốt nhất. Mình chỉ cắt ra thì mình chừa nó khoảng là 1 tới 2 cm để thì mình nuôi cái đợt thứ hai. Còn không nếu mà bạn làm một đợt không á thì cắt sát nó luôn, nhưng mà cũng khó cắt sát tại vì nó dính rễ đó, thành ra mình cắt nó cũng chừa. Bạn thấy cái lá nó bắt đầu đâm nhánh thứ hai đó, và nó dài á, trung bình cái sàn của mình làm này á, nó dài 15 cm đó. Mình lấy cái thước mình đo, lấy thước mà quýnh quá không có lấy cái bì ra ngoài được. Rồi xong á thì mình đổ, mình thau nước bự, mình rửa nó cũng sạch sẽ, tại vì ngày nào mình cũng tưới cũng xịt, rồi mình để chỗ sạch sẽ trong nhà, đâu có cái gì đâu mà rửa, nhưng mà cũng cho an toàn, tại vì cái này mình ăn mình uống không có nấu á, thành ra mình dùng nước sạch với lại mọi thứ đều sạch để mình uống vô bụng. Rửa sạch rồi, 100 hạt lúa mì thì mình thu được ở trên màn hình bạn thấy là 53 gram cho cái đợt 1 đó. Lá như vậy đó, giống như lá cỏ, cho nên họ mới gọi là wheat grass. Mình xay mình không biết người ta cần bao nhiêu nước, nhưng mà mình tùy cái máy của mình đó, mình nhắm là cỡ khoảng 200 gram nước nó mới vừa, nhưng mà mình đổ 200 gram nước nhưng mình thấy hơi lỏng loãng, nhưng mà như vậy là mình thấy cũng ok. Xong sau khi xay xong á thì mình bỏ ra cái vợt này, mình ép nó xuống, nó vào sủi bọt sủi gì cũng ép hết xuống cho đến khi mình lấy cái xác thôi. Cái xác cỡ muỗng canh nè. Mình đọc mình thấy là người ta nói khó uống vô có thể bị buồn nôn, ói mửa rồi này kia rồi tùm lum cái gì á. Mình ăn cơm xong cái mình bắt đầu mình xay ra cái này á là được 1 ly rồi, còn ở trong cái bình nữa, rồi mình chưa ấy hết nó, mình chưa bóp hết đó, thì cũng được 2 ly như vậy, 2 cái cốc như vậy, uống vô liền, ngọt sợt à, mà cũng nó hơi có mùi cỏ, mùi rau cải nhiều khi bạn ăn đó, đó cỡ 1 muỗng canh cái xác vậy thôi. Rồi nó ngọt ngọt cái vị ở trên lưỡi mình, ngộ ha, cỏ mà ngọt. Mình không biết nó có bổ gì không, nhưng mà đọc mà thấy nhiều tài liệu người ta nói cho chữa bá bệnh, thôi mình cũng coi như là không bổ bề ngang cũng bổ bề dọc mà bỏ ra 8 ngày công rồi thu được chừng đó đó. Kệ nó, mình làm cái này cho vui, với lại cũng có người yêu cầu mình làm á, với lại sẵn mình làm YouTube luôn. Mình cũng còn một cái bao nhiều lắm, mình sẽ làm từ từ rồi mình rút ra kinh nghiệm, rồi mình sẽ có một cái video tổng kết để chia sẻ cùng các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.